Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Trong xã hội của chúng ta, giang hồ từ lâu đã để lại một ấn tượng không tốt đẹp. Để rồi theo thời gian người ta dùng từ này để ám chỉ những thành phần bất lương, sinh sống nhờ vào những mặt tối trong xã hội và là nguồn cơn của tội ác như giết người, hiếp dâm, cờ bạc, cho vay nặng lãi vân vân. Thế nhưng các cụ có câu cái gì cũng có hai mặt, và giang hồ cũng có giang hồ tít, giang hồ tát. Bên cạnh những giang hồ mạng đã làm mưa làm gió như hiền nhân Huấn Hoa Hông, bậc thầy vũ đạo Khá Bảnh hay Khánh của bầu trời, thì cuộc sống giang hồ trong thế giới anime cũng có muôn vàn điều thú vị, và đó cũng chính là nội dung của bộ anime Tokyo Revengers, nơi giang hồ là một niềm đam mê và là ranh giới để phân biệt giữa thiện và ác. Ở nơi đó, Takemichi Hanagaki, chàng trai lạc lối giữa cuộc đời, đã tìm cho mình mục đích để phấn đấu và thay đổi số phận. Ngày hôm nay, để hiểu thêm về bộ anime Tokyo Revengers, anh em hãy cùng Anime Wiki tìm hiểu những sự thật thú vị về Takemichi Hanagaki nhé. Lưu ý video có chứa spoil, đề nghị anh em giả vờ cân nhắc trước khi xem. Ngoài ra, nếu anh em nào có nhu cầu mua phụ kiện điện thoại như tai nghe, ốp lưng, cáp sạc các thứ, đừng quên ghé qua ủng hộ shop phụ kiện điện thoại của Anime Wiki, bảo hành từ 6 tháng đến 1 năm, giá cước học sinh nhưng chất lượng thì bao phụ huynh đó nhé. Link shop ở phần bình luận và mô tả đó nha anh em. Sự thật đầu tiên, gia đình của Takemichi Hanagaki sinh ngày 25 tháng 6 năm 1991. Ở tập 1 của series, anh 26 tuổi và đang sống cuộc đời như một kẻ ở cặn đáy của xã hội. Trong quá khứ, Takemichi cũng từng là một học sinh rất năng động, nhưng kể từ khi rơi vào tay của đám giang hồ thực thụ Tokyo Manji, bị đánh đập và bắt làm ô sin, cuộc đời của anh chàng đã chính thức đi vào lòng đất. Cậu dần trở nên nhu nhược, yếu đuối và chẳng làm được thứ gì nên trò trống. Cứ thế đến tận năm 26 tuổi, anh chàng chỉ làm việc vặt ở một cửa hàng DVD, sống trong một căn hộ bẩn thỉu ở ngoại ô Tokyo. Thậm chí còn chưa một lần mất zin vì làm đếch gì có bạn gái. Người con gái đầu tiên và cũng là duy nhất mà Takemichi yêu là Hinata, nhưng họ cũng đã chia tay cách đây 12 năm về trước. Đến thời điểm khi nghe được tin Hinata đã chết, anh chàng dường như cũng đã quên luôn khuôn mặt của cô ấy. Ngoài ra, có một sự thật khá thú vị, đó là gia đình không phải là yếu tố thường được khai thác trong Tokyo Revengers, và gia đình của Takemichi cũng vậy. Hẳn anh em đã nhiều lần tự hỏi cha mẹ của cậu bé ở đâu khi để con trai của họ bị bắt nạt suốt từ thời cấp 2, và họ đã phản ứng thế nào trước những lần Takemichi đi học về trên mặt đầy vết đánh đập. Đến tận chapter 204, chúng ta mới được nhìn thấy hình dáng từ phía sau của mẹ anh chàng. Bà ấy trông có vẻ như là một người phụ nữ nội trợ và cũng rất quan tâm chăm sóc cho đứa con của mình. Bằng chứng là những bộ quần áo của Takemichi được giặt la và treo lên rất chi là chu đáo. Ngoài ra thì anh chàng còn có một người anh họ nữa là Masaru, nhưng thanh niên này cũng nhanh chóng bốc hơi sau vài phút ngắn ngủi xuất hiện. Và món quà Masaru để lại trong cuộc đời của đứa em họ chính là kiếp sống như một nô lệ thời 4.0. Sự thật số 2, chiều cao không thay đổi từ bé đến lớn. Vào ngày 16 tháng 4 năm 2021, Tokyo Revengers đã phát hành một cuốn sách đặc biệt. Nó đề cập chi tiết về tiểu sử của những nhân vật chính cùng sở thích và thói quen hàng ngày của họ. Theo đó, Takemichi được biết là rất ghét ma, cơ mà chẳng biết ghét với sợ ma có gì khác nhau nữa. Cậu cũng có năng khiếu đặc biệt trong những câu đố, có lẽ là mấy trò theo kiểu đố anh bắt được em các thứ. Anh chàng cũng có một tật rất thú vị, đó là chẳng bao giờ nhớ được đêm qua mình ngủ mơ thấy gì. Vâng, đó là khuyết điểm cực lớn trong cuộc đời. Khi mà nếu ngày xưa nhạc sĩ Xuân Giao cũng bị như vậy thì làm gì có ca khúc Đêm qua em mơ gặp Bác Hồ cơ chứ. Bỏ qua tất cả, điểm đáng chú ý nhất trong cuốn sách theo cảm nhận của tớ chính là chiều cao của Takemichi. Nó đã không thay đổi kể từ lúc anh chàng 14 tuổi đến tận 26 tuổi, con số là 1m65. Thậm chí khi lên wiki chúng ta cũng thấy rõ thông tin này. Chẳng biết là nhầm lẫn hay thanh niên này thực sự thuộc thành phần dị dạng anh em ạ. Sự thật số 3, năng lực du hành thời gian của Takemichi. Trong cái cuộc đời như rẽ rách của mình, thứ làm nên điểm sáng duy nhất của Takemichi chính là năng lực du hành thời gian. Cơ mà mãi đến tận 26 tuổi cậu mới phát hiện ra kỹ năng này. Có lẽ về những lần khác cánh tay chỉ được dùng để mài giũa trái chuối mà thôi. Cho đến thời điểm hiện tại của series, chúng ta có thể nhận thấy một vài quy tắc nhất định trong năng lực hack game bá đạo này. Đầu tiên, Takemichi là người duy nhất sở hữu du hành thời gian, và năng lực này không hoạt động theo kiểu tự thẩm du, mà nó đòi hỏi phải có sự giao lưu phối hợp với những người muốn thay đổi quá khứ, như Naoto muốn về quá khứ để cứu Hinata, hay đặc biệt là trong trường hợp gần nhất, Mikei muốn về quá khứ để cứu rỗi chính mình. Anh em có thể tưởng tượng đây là một kiểu năng lực có thể giúp mình sửa chữa cuộc đời của người khác. Rất thú vị phải không nào?
Điểm đáng chú ý thứ hai đó là mốc thời gian của Du Hành được biết là chỉ có thể quay trở về 12 năm trước. Nhưng đó là với trường hợp của Naoto Tachibana, vì đó là thời điểm mọi chuyện bắt đầu, tức là Takemichi xuất hiện ở thời điểm đó sẽ cứu mạng được Hinata ở tương lai. Tuy nhiên với trường hợp của Meikei thì là 10 năm, bằng chứng là khi Takemichi trở về, đó là tháng 6 năm 2008, và hiện tại anh chàng đang ở tháng 6 năm 2018. Ngoài ra khi Takemichi nắm tay Meikei và trở về quá khứ, thì cậu đã là một học sinh cấp 3. Vì thế chúng ta có thể hiểu thời điểm Takemichi du hành không hề bị bó buộc, mà nó phụ thuộc vào thời điểm cân sửa của quá khứ. Tức là với trường hợp của Meikei thì 10 năm sau chính là thời điểm phù hợp nhất để cứu rỗi cuộc đời của cậu ta. Trên thực tế đây là suy luận của cá nhân tớ, nhưng nó là giải thích hợp lý nhất tớ có thể đưa ra vào lúc này. Ngoài ra nếu du hành thời gian của Takemichi thực sự hoạt động theo nguyên tắc ấy, thì cậu sẽ cực kỳ bá đạo theo kiểu có thể sửa chữa cuộc đời của bất kỳ ai trên thế giới nếu người đó muốn. Điểm chú ý thứ ba về năng lực du hành thì hầu như anh em đã biết rồi, tớ chỉ nhắc sơ qua thôi. Như là khi Takemichi trở về quá khứ thì dòng thời gian hiện tại vẫn sẽ tiếp tục diễn ra. Hay nếu thanh niên hắc chít này mà chết ở quá khứ thì đương nhiên cũng chết luôn ở hiện tại. Hay khi Takemichi du hành, cơ thể hiện tại của cậu sẽ lâm vào trạng thái ngủ đông, theo kiểu chết lâm sàng ấy anh em. Tiếp đến một đặc điểm nữa cực kỳ đáng chú ý, đó là khi Takemichi du hành thời gian, chỉ có cậu và Naoto nhớ được những sự kiện ở dòng thời gian trước. Chúng ta vẫn chưa biết được liệu Meikei có gặp điều tương tự hay không, nhưng theo tớ nghĩ rất có thể những người cùng kích hoạt du hành thời gian với Takemichi sẽ biết được tương lai thay đổi như thế nào. Còn một nghi vấn siêu hack não trong bộ anime này nữa đó là trong tập đầu tiên, khi Takemichi rơi xuống đường ray xe lửa và sắp sửa nối gót ông bà tổ tiên, thì cậu bất ngờ thức tỉnh năng lực du hành. Đáng chú ý hơn là ở dòng thời gian đó Naoto đã chết theo kiểu trâu bò đánh nhau rồi một chết khi bị giết trong một cuộc ẩu đả giữa hai băng đảng. Vậy câu hỏi đặt ra là ai là người đã kích hoạt du hành thời gian cho Takemichi? Chính vì thế tôi có một giả thuyết vô cùng thú vị, đó là khi cận kề cái chết, vua Lidon của chúng ta cũng có thể kích hoạt du hành thời gian. Hy vọng rằng nó sẽ được làm sáng tỏ trong những chapter sau của manga. Sự thật thứ tư, vua Lidon Takemichi. Sau khi trở về quá khứ nhiều lần, bằng quyết tâm muốn cứu gái, Takemichi đã trưởng thành và mạnh mẽ hơn rất nhiều. Ở độ tuổi của các học sinh lớp 8, cậu có thể đứng im cho hàng chục thằng đánh. Trên thực tế thì có phản kháng được gì đâu. Cậu cũng thể hiện khả năng chịu đòn đáng nể khi ăn đấm từ đầu đến cuối trận mà không ngất xỉu. Thậm chí bị gậy bóng chày nện dã man vào người nhưng vẫn đách sao. Nếu đấm không ăn thua thì chơi dao hay chơi súng. Nhưng anh em cũng quên luôn vụ đó đi nhé. Thanh niên này vẫn có thể đấm nhau bình thường khi bàn tay bị đâm xuyên thủng, hay chạy như Flash dù đã bị bắn vào chân. Chưa hết, Thánh Ăn Hành cũng thể hiện độ hồi phục ở tầm thần thánh, khi bàn tay bị đâm thủng trong vài tuần đã hồi phục hoàn toàn, còn súng bắn thì vài ngày là khỏi. Hay dù có bị ăn đấm dã man tàn bạo, nhưng vài tiếng là cơ thể đã trở lại bình thường, nhiều khi chả biết có phải là người hay không nữa anh em ạ. Sự thật số 5, những tương lai bị thay đổi. Thêm một lần nữa nhắc đến mục đích ban đầu của Takemichi du hành là để cứu gái, và trải qua hàng chục lần thay đổi tương lai có thể công nhận cô gái này chính là người phụ nữ dễ chết nhất trong tất cả bộ anime tớ từng đọc. Đúng chất theo kiểu cứu bằng cách nào cũng chết anh em ạ. Đáng chú ý nhất là dòng thời gian mà nơi đó Takemichi chính là người đã ra lệnh giết chết Hinata. Theo đó trong lần thay đổi tương lai thứ tư, Takemichi trở về quá khứ với mục đích là ngăn không cho Meikei giết người. Vì Meikei giết người thì thằng này sẽ lên nắm quyền, và Tokyo Manji trong tay nó thì cực kỳ tàn bạo. Sau rất nhiều nỗ lực anh chàng đã thành công, nhưng khi trở về tương lai Hinata vẫn chết, và kẻ giết cô ấy không ai khác chính là Takemichi, vì anh chàng đã bị Kisaki gài bẫy và đã ra lệnh cho đàn em giết chết Hinata. Và đó là 5 sự thật thú vị về Takemichi trong bộ anime Tokyo Revengers. Hy vọng nó sẽ giúp anh em hiểu thêm về nhân vật và bộ phim mình yêu thích. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.